Hãy nhìn vào thứ mà ai cũng thấy, nhưng ít ai thật sự nhìn vào. Hai bàn chân, không giày, không dép, không tất, chỉ là da thịt trên mặt nhựa mà mùa hè miền Trung có thể nóng đến mức bạn không thể đặt tay xuống quá 3 giây. Ngài đi trên đó, từng bước, hàng chục cây số mỗi ngày. Ngày này qua ngày khác, năm này qua năm khác. Có một bác sĩ đã nhìn vào bàn chân Ngài sau một ngày đi bộ dài. Ông cúi xuống, nhìn kỹ, lật qua lật lại, rồi ông đứng im. Không phải vì ông thấy vết thương, mà vì ông thấy điều ngược lại, và ông không có từ nào để gọi tên thứ đó. Chúng ta sẽ đến điều đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ tự hỏi, chúng ta đang bọc mình trong bao nhiêu lớp để không phải chạm vào cuộc sống thật? Giày đế giày, điều hòa, màn hình, tai nghe. Và ở phía bên kia, một người đang đi chân trần trên nhựa nóng, và gọi đó là tu tập. Trong 13 pháp đầu đà của Phật giáo Nguyên Thủy, có một hạnh gọi là không mang giày dép, đi chân trần trên mọi địa hình, mọi thời tiết, không phân biệt đường nhựa hay đường đất, nắng hay mưa, nóng hay lạnh. Không phải thử thách cho vui, không phải để chứng minh bản thân chịu đựng được nhiều, mà là một trong những cách cụ thể nhất để thực hành điều mà Phật giáo Nguyên Thủy gọi là xả, buông bỏ sự tìm kiếm thoải mái, buông bỏ thói quen né tránh cảm giác khó chịu. Ngài giữ hạnh đó mỗi ngày. Và bàn chân Ngài, sau nhiều năm như vậy, trở thành thứ mà người ta nhìn vào và không biết phải phản ứng thế nào. Giày, chai, đen vì nhựa đường, vì bụi đất, vì nắng. Nhưng không có vết thương hở, không có chỗ nào toét ra, không có chỗ nào chảy máu. Bàn chân đó đã thích nghi theo cách mà bàn chân con người trước khi giày dép tồn tại vốn được tạo ra để thích nghi. Bạn biết không, con người đã đi chân trần hàng chục ngàn năm trước khi có giày. Bàn chân được thiết kế để tiếp xúc trực tiếp với mặt đất, để cảm nhận nhiệt độ, độ cứng mềm, sự gồ ghề của địa hình. Hàng ngàn dây thần kinh ở lòng bàn chân liên tục gửi tín hiệu lên não. Thứ này an toàn, thứ này cần cẩn thận, thứ này cần điều chỉnh bước đi. Khi bạn đi giày, đặc biệt là giày đế giày, lót êm, chống sốc, bạn đang tắt đi hầu hết những tín hiệu đó. Bạn đang đi trên mặt đất, nhưng không thật sự tiếp xúc với mặt đất. Ngài đang tiếp xúc hoàn toàn, từng bước. Và mùa hè miền Trung, mặt nhựa có thể lên đến 50, 60 độ. Bạn thử tưởng tượng đặt tay xuống mặt đường lúc 2 giờ chiều tháng 6. Bạn giữ được bao lâu? Ngài đi trên đó không phải một lần, mỗi ngày. Nếu câu chuyện này đang chạm đến bạn về cách Ngài chọn tiếp xúc thật với cuộc sống và cách chúng ta đang dần xa rời điều đó, đăng ký kênh Mình Chia Sẻ Mỗi Tuần. Và để lại bình luận ngay bây giờ, lần cuối cùng bạn đi chân trần trên cỏ, trên đất, trên cát, bạn có nhớ cảm giác đó không? Ngài từng được hỏi, tại sao không mang giày, không phải khổ lắm sao? Ngài trả lời, đại ý, đi chân trần để cảm nhận từng bước đi. Để không quên mình đang đi trên mặt đất này. Để mỗi bước chân là một bước chân thật, không phải bước chân qua lớp đệm, qua lớp cách ly, qua lớp bảo vệ. Câu đó nghe qua thì đơn giản, nhưng bạn ngồi với nó một lúc. Chú ý vào đây. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà mục tiêu của công nghệ là làm cho bạn không cảm thấy gì cả. Giày chống sốc để bạn không cảm thấy mặt đường cứng. Điều hòa để bạn không cảm thấy nóng lạnh bên ngoài. Tai nghe để bạn không nghe thấy tiếng ồn xung quanh. Màn hình để bạn không phải ngồi với sự im lặng của chính mình. Lớp này chồng lên lớp kia. Cho đến một ngày, bạn đang sống nhưng không thật sự cảm nhận mình đang sống. Bạn có bao giờ có cảm giác đó không? Cảm giác như mình đang nhìn cuộc sống của mình từ phía sau một tấm kính. Đang ở trong đó nhưng không thật sự chạm vào nó. Đó không phải ngẫu nhiên. Đó là kết quả của hàng ngàn lần chúng ta chọn lớp đệm thay vì chọn tiếp xúc thật. Ngài chọn ngược lại. Không phải để đâu,
không phải để khổ hạnh, mà để mỗi bước chân là bằng chứng rằng Ngài đang ở đây, đang có mặt, đang thật sự đi trên con đường này, không phải đang đi qua nó. Và đây là điều ít ai để ý, bàn chân Ngài không chỉ là bàn chân. Nó là nhật ký của cả hành trình. Mỗi vết chai là 1000 cây số. Mỗi lớp da dày lên là thêm một mùa mưa, một mùa nắng, thêm một đoạn đường Ngài đã thật sự đi qua, không phải đi lướt qua. Khi người ta nhìn vào bàn chân Ngài, họ đang nhìn vào bằng chứng cụ thể nhất của một điều rất khó thấy, sự có mặt thật sự. Và bây giờ, điều người bác sĩ nhìn thấy hôm đó, ông nhìn vào bàn chân Ngài. Dày, chai, đen, không vết thương. Thứ ông không có từ để gọi tên, không phải vết chai bình thường của người lao động, không phải bàn chân của người bệnh, không phải bàn chân của người đang chịu đựng, mà là bàn chân của người đã, qua nhiều năm tiếp xúc trực tiếp với mặt đất, trở nên thuộc về mặt đất đó, không còn xa lạ với nó, không còn cần được bảo vệ khỏi nó. Đó là điều ông không có từ để gọi. Và bạn thấy không, đó cũng là điều mà nhiều người trong chúng ta đã đánh mất mà không biết mình đã đánh mất. Cảm giác thuộc về. Cảm giác đang thật sự ở đây. Cảm giác rằng cuộc sống này, với tất cả sự gồ ghề, nóng bỏng, khó chịu của nó, là thật, và mình đang tiếp xúc với nó, không phải đang né tránh nó. Chân trần không phải hình phạt. Chân trần là cách Ngài chọn không tách mình ra khỏi thực tại. Và mỗi lớp chúng ta thêm vào, mỗi cái giày, mỗi cái màn hình, mỗi cái tai nghe, không nhất thiết là xấu. Nhưng khi chúng cộng lại thành một bức tường giữa mình và cuộc sống thật, thì đó là lúc đáng để hỏi, mình đang bảo vệ mình hay mình đang trốn tránh? Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện hôm nay? Thứ nhất, không ai yêu cầu bạn bỏ giày ra và đi trên nhựa nóng. Nhưng hôm nay, thử một lần đi chân trần trên cỏ, trên sàn nhà, trên bất cứ thứ gì dưới chân bạn, và chú ý đến cảm giác đó. Chỉ vậy thôi. Đó là cách đơn giản nhất để nhắc bản thân, mình đang ở đây. Thứ hai, hỏi mình xem, mình đang thêm lớp nào vào giữa mình và cuộc sống thật. Không phải để bỏ hết, mà để biết mình đang cầm gì. Vì bạn không thể buông thứ bạn không biết mình đang giữ. Thứ ba, bàn chân Ngài là bằng chứng của sự có mặt thật sự qua nhiều năm. Không ai xây được điều đó trong một ngày. Nhưng nó bắt đầu từ một bước. Một bước chân chú ý, một khoảnh khắc bạn chọn cảm nhận thay vì né tránh. Bạn có thể bắt đầu điều đó ngay hôm nay, không cần đi đến đâu cả. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, trong cuộc sống hàng ngày của bạn, khoảnh khắc nào bạn cảm thấy mình đang thật sự có mặt, không phải đang nhìn cuộc sống qua tấm kính? Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này chạm đến bạn điều gì đó, chia sẻ cho người bạn nghĩ họ cần nghe. Đôi khi bài học về cách sống thật lại bắt đầu từ thứ đơn giản nhất, 2 bàn chân trần trên mặt đất.